Xin chào các bạn, và đây là phần thứ hai, đó là phần mình sẽ wrap cái váy từ 5 cái chiếc khăn này. Thì đầu tiên là mình sẽ tạo 5 cái miếng vải hình 5 cái khăn, nhưng mà sau đó mình không biết mình lỡ bấm không có thâu cái khúc này mất tiêu rồi, cho nên là đoạn đầu nó đã bị mất. Nó chỉ còn cái đoạn sau nữa, đoạn sau là mình đã wrap được 1/2 cái váy rồi. Bây giờ mình wrap tiếp phần còn lại để che cái phần mông và phần đằng trước. Bây giờ lỡ rồi các bạn xem đỡ. Thì trước tiên là mình cũng tạo 5 cái khăn ra. Đầu tiên thì mình chưa có bỏ cái họa tiết in vào đâu, thì mình chỉ straight trước là cái vai mình để 2 miếng trước miếng sau, rồi sau đó mình may lại, mình may ngẫu hứng thôi, mình không có chủ đích, cũng không biết là cái váy của mình nó may xong nó sẽ như thế nào nữa, cho nên là nó rất là tùy hứng. Các bạn cứ thử cách này một vài lần đi, cũng vui lắm. Các bạn nhìn thấy mình giật có vẻ mạnh, nhưng mà thực sự ra là mình giật rất là nhẹ, tại vì giật mạnh quá nó sẽ đứt đường chỉ đó. Cái chỗ này cái đường may nó bị xoắn, cho nên là mình phải xem lại để mình may lại cho nó đúng. Sau khi chọn đúng rồi thì các bạn may lại cho nó không có bị xoắn nữa. Rồi bây giờ thì mình giờ kiếm cái lỗ nào nó hở thì mình may lắp cái lỗ đó lại thôi. Mình dùng cái công cụ, cái máy may ấy, rồi để mình rà cái đường may, tại vì cái này mình nhìn mình không biết chính xác được cái đường nào nó sẽ may được với cái đường nào, cho nên là mình phải dùng cái công cụ đường may, cái công cụ may để mà trước tiên là mình rà hai cái đó trên cái hình 3D trước, rồi mình nhìn qua cái hình 2D để mình xem là cái đó nó may từ đâu đến đâu, để mà mình biết mình may vô, rồi sau đó mình điều chỉnh cái đường may bằng cái công cụ máy may. Đây là cái video mà tiến trình thôi, cho nên là chứ không phải là cái video để hướng dẫn làm, cho nên mình nghĩ có lẽ là nó sẽ dành cho các bạn tham khảo trước, hoặc là các bạn đã biết về học về Code 3D rồi. Còn các bạn chưa biết thì nó hơi khó hình dung chút xíu. Cái trễ vai này một chút mình sẽ dùng cái pin để mình pin nó lại lên trên con avatar để mà nó dính cái vai lên. Bây giờ cái chỗ nào nó nhăn mà mình không có thích thì mình chỉnh nó lại, mình sẽ tháo nó ra và may nó lại, hoặc là cố gắng giật nó để cho nó thẳng thớm. Cái này các bạn có thể chỉnh sửa bằng việc chỉnh cái particle distance, tại vì cái particle distance của mình vẫn để là 20, cho nên là khi mà mình simulate nó sẽ không có được dễ á, nó dễ bị chồng chéo và bắt chéo lại với nhau á, cho nên khi mà các bạn làm một cái thiết kế mà nó thấy nó cứ xoắn hay là nó giật á, là do cái particle distance của bạn á nó cao quá. Đây, cái này là mình đang đánh dấu trên cái
trên cái mẫu 3D rồi mình nhìn qua cái mẫu bên cái rập 2D để mà mình đánh dấu đường may. Mình sẽ thử nhiều một cái option để mà cho cái để ra được một cái đường may hợp lý nhất. Nếu mà bạn simulate mà nó giật dữ quá, nó có vấn đề á, thì bạn bấm dừng simulate và bấm Ctrl Z lại là để quay về cái bước cũ á, rồi xem cái vấn đề nó nằm ở đâu để mà xử lý. Theo mình, nếu mà làm một cái mà nó simulate mà nó bị giật như vậy á, thì có thể là do đường may của bạn quá phức tạp, thì khi đó bạn cần phải strengthen nó lên cho nó cứng lại để mà bạn khi mà simulate nó thì nó dễ hơn. Nó vô khi mà nó đã vô cái shape rồi thì bạn unstrengthen nó thì nó sẽ đẹp hơn, nó đỡ bị rối, nó bị nhăn xoắn hay là nó bị giật gì đó. Rồi khi này thì cái váy của mình nó đã cũng gần như là thành hình rồi ấy. Mình kiểm tra thêm một chút để mà chắc là mình không có thay đổi gì nữa. Bây giờ mình sẽ save lại để sau này mình có chỉnh sửa gì mình còn chỉnh sửa được từ cái bước đó. Còn bây giờ thì sau khi save xong thì mình sẽ add cái chất liệu vào. Mình mở cái folder mà mình đã cất cái vải á, để rồi mình cho cái vải vô, cho cái hình in mà cho cái khăn mà mình đã thiết kế lên á. Rồi cái khúc này thì mình cần phải một tí tập trung và cần phải chi tiết một chút xíu. Cái này khi mà bạn muốn lúc đầu mà mình làm cái này á thì nó hơi khó, tại vì mình không biết cách nào để mà cho cái vải nó to nhỏ nó theo ý của mình được. Thì khi mà mình add cái vải vô rồi á thì mình phải bấm vào cái miếng vải đó, mình dùng cái công cụ chỉnh sửa cái hình in á, rồi mình bấm vào cái vải, sau đó nó mới hiện lên cái thanh đó và mình chỉnh sửa, mình cho nó to nhỏ di chuyển tới lui được. Bạn sẽ làm 5 miếng vải khác nhau và để ép 5 cái hình in khác nhau. Mình dự định là in những cái khăn này á, nó sẽ là những cái khăn bằng giống như vải phi bóng nhẹ. Thì mình sẽ chỉnh cái satin. Rồi sau khi mà mình đã khá hài lòng về những cái hình in này được setup như thế nào thì mình cho nó render lên để mình xem nó nhìn nó như thế nào. Đây chưa phải là cái thiết kế cuối cùng của mình, cho nên là nó chỉ là một phần thiết kế thôi. Khi này thì mình có add thêm cái buckling á, tức có nghĩa là cái nếp nhăn khi mà mình may chỉ á, và cái đường chỉ ở trên mấy cái mép, giống như khi mà mình may diễu một ly vậy á, may diễu mí, để mà cái thiết kế của mình trông có vẻ chân thật hơn. Này mình đổi cái tướng đứng của người mẫu.
Cái thiết kế đằng sau này có vẻ như là mình chưa có ưng lắm về cái độ nhăn của nó, cho nên mình có chỉnh sửa lại một chút. Đây bây giờ thì nó đã thẳng hơn rồi, và mình cũng khá hài lòng. Sau đây là mình đã làm xong cái chiếc đầm từ 5 cái khăn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi ạ. Nhớ subscribe và like nha.